Đang hát mê nha. Heliken. Hát mê Heliken. Hôm nay mình làm tôm kho tàu nha. Hấp bia hai món. Giờ mình chuẩn bị mình ướp. Tôm mình bỏ vô. Rồi bỏ hết tỏi hành. Hành tỏi. À, gốc hành á. Cái đầu hành á. Chút xíu bột ngọt. Chút tiêu. Rồi. Thêm chút nước mắm nữa. Rồi mình trộn lên, mình để đây khoảng 15 phút. Rồi mình kho. Rồi chắc mình quay nữa nha. Này mình hấp bia. Mình kho tàu. Đấy, này. Đây. Kho bị nhiều. Kho tôm kho tàu nha cả nhà. Nãy mình ướp tôm rồi, bây giờ mình kho. Cho nó thấm chút, mình đổ chút nước vô. Nếu có nước dừa thì đổ nước dừa, mà không có nước dừa đổ nước sôi. Hôm nay mình kho tôm kho tàu nha các bạn. Chúc các bạn xem vui vẻ, hạnh phúc nha. Thích thì cũng ấm đăng ký cho mình theo dõi, mình chia sẻ niềm vui mỗi ngày cùng các bạn.